Sao? Có tí rồi. Được chưa? Đưa ra đi. Rơi thả luôn nhé, thả tay luôn nhé. Rơi thả tay luôn nhé. Thả luôn.
này ra được chuyên mua hay đâu mua ở hả? Không phải mua mới à? Nhưng mà mua canh. Cái này không phải à? Hả? Mua này mấy trăm người to à? Rồi. Mở được hai cái to quay cao lên. Đến đây. Mỗi này yếu bắt điếm. Thơm nhú mít. Đưa một cái ông cái gì thì đi lại bắt cho mẹ bút đi. Mẹ nó tiền cả hết rồi chớ là còn ở đây còn lồn cái thơm nhú mít thì phải bố. Thì đè tao cứ gọi điện cho thằng Hiếu. Rồi ngồi lui để tao đang đi chơi gái mẹ về bướm thơm nhú mít tại bố thì đang nghe kìa. Gọi đé thì xe già triệu làm luôn thì xe nó có bún chuối múc phát mẹ biết. Thấy thằng ấy kia chủ ra mua cái chủ ăn này đấy mát tao giả tiền không đó vừa cầm nó giả vờ nó bảo em đi mua bia cho em lấy cho em một cái mì sốt này. Thì đuôi ít bị được thế lắm ấy. Rất là chả có pha đấy. Còn đi đằng kia nữa mà. Cả bia này mùi ngon lắm đi, đi vào nó bia mát đi rồi. Có ấy đâu, nó giấu mấy chi nó với cái này, muối cái hoành chậu thôi. Nếu mà đi nếu chèn nặng Đã mà đánh nó đâu? Nó có đánh mày không? tại phải vá vật. Cháu còn lâu mới làm được cái Khó mới là càng khó càng phải làm. Thì mới lên tay rồi yêu mà khó mày bỏ là vứt đi. Tại mày lắp sai thôi. chắc không vào.
càng khó càng phải làm. Học mãi không biết. Thế vào. Xem như nó còn có số nữa sao đấy. Cho cái bánh răng có số nữa nhé. Cái loại này có nhiều này chỉ có thay cả cục. Thay cả cục được lâu lắm. Bạn vẫn hỏi là nhưng mà vẫn hỏi bên kia đúng không? Có đủ cầu bên kia mà thôi cũng chờ bạn bên kia. Tại hôm nào phải tháo cái bộ ra sau em có cái đấy em không thể làm được cái gì. Từ. Tránh từ tối. Bắn ốc cho nó vào. Bắn kéo ốc. Bắn cái này. Bắn cái này cho nó vào. Bắn đi, chưa vào đến đâu. Chưa kịch. Bắn này con. Nó có thế nó vào. Không. Đấy này. Em ơi. Mẹ là Khánh nó ra nè. Trời tối mà Tới về gửi xem vợ em cái thân nghĩ xe cắm mù. Thế này mẹ để mẹ Thái rồi mà khi nó đóng băng rồi tôi bố này là nó ám gửi cơm nó biết nó không biết. Mày luôn phủ thì mẹ dán đòn. Ngay mà chờ cái mày trực tiếp. Ai đấy? Ốm hôm em yếu rồi nói giọng đàn bà phải thôi.
báo thì ai cũng được, không phải nghe đọc qua điện thoại đâu, mồm ấy nghe không rõ mà hỏi không biết. Mình nữa phải làm. Không à? Thì tao tưởng ai số máy này, số máy này có phải số máy mày đâu, vừa mới cho tao số máy khác cơ mà. Số này xem cam mình gọi điện về nhà, không về nhà cứ gọi đến con điện thoại có cam là mẹ gì. Để tao thấy tao vào bình thường, vào thế có gì đâu. Vẫn là eo của chị. Đấy, đi về đây được rồi đấy. Hết tiền mẹ rồi. Thế ba mai có làm gì không? Mai chở quá. Lái xe của anh đi và chở hàng cho anh một buổi. Đang cấp đấy. Quay này xong bắt đầu về, bắt đầu đi rồi ạ.